After 90 months, no side effects. Thì với những cái nhiễm màu tetracycline là phải dùng cái tẩy trắng kéo dài cả 6 tháng, rồi thêm tẩy bằng cách tẩy tại nhà bằng cái carbamide peroxide, thì sau khi theo dõi sau 90 tháng thì cũng không thấy có tác dụng phụ nào. 2 weeks, 6 weeks, and 6 months using carbamide peroxide 10%. Follow up after 17 years, no side effects. Là những cái bệnh nhân tẩy trắng răng 2 tuần, 6 tuần và 6 tháng sử dụng khi tẩy trắng tại nhà với carbamide peroxide 10% thì sau tới 10-17 năm cũng không có tác dụng phụ. What about oral cancer? Còn về ung thư miệng như thế nào? The literature already supports that there's no indication that there is increased oral cancer risk for people using tooth whitening products. Thì không có một cái dấu hiệu nào chứng tỏ là có cái sự tăng nguy cơ ung thư miệng cho các bệnh nhân, cho những người sử dụng tẩy trắng răng. It's okay because we have mild, transient gingival irritation if the gel touches to the soft tissue, and tooth sensitivity if the gel go to the cervical area, but with no evidence of the development for pre-neoplastic oral lesion. Thì cho dù là cái thuốc tẩy trắng đó nó đụng nú và nó tạo ra những cái kích thích về nú nhẹ hoặc là thầm lặng và nhạy cảm răng, nhưng mà cũng không có cái bằng chứng nào đó thấy là có sự phát triển của những cái tổn thương miệng hay là những cái tân sinh trong miệng. So the conclusion is safe for use by all members. Và cái sản phẩm tẩy trắng răng được kết luận là nó an toàn cho tất cả mọi người. And also, the International Agency for Research on Cancer, they classify different products. Thì trong cái bộ phận mà nghiên cứu về ung thư trên thế giới thì họ phân loại cái chất gây ung thư, tác nhân gây ung thư. Hydrogen peroxide is in the group 3. Thì hydrogen peroxide được phân loại trong nhóm 3. What does the group 3 say? Nhóm 3 là nhóm gì? Not classifiable as carcinogenic. Nhóm 3 là nhóm là nó không có nằm trong cái phân loại ký sinh ung thư cho người. So the difference between the poison and the medicine is the doses. Do đó chúng ta nhớ sự khác biệt giữa thuốc và chất độc chính là liều lượng. If you control the doses and if you are able to conduct your clinical case in a very nice way, you will get good results with minimum side effects. Nếu chúng ta có thể kiểm soát được liều lượng và chúng ta kiểm soát được cái bệnh nhân thì chúng ta sẽ giảm thiểu những cái tác dụng phụ có thể xảy ra. What about challenging cases? Thì đâu là những ca khó? Tetracycline. Tetracycline. Do you have tetracycline here? Chúng ta có nhiễm sắc tetracycline ở Do đây. you have? It's very common in this area, and United States also is very common. In my country, it's not common. Thì nhiễm tetra nó rất là phổ biến ở đây cũng như là ở Mỹ, còn ở Brazil thì nó không phổ biến. Hello. So no battery again. Okay. So I brought some difficult cases to show you. Tetracycline or other medicines. I think the battery gone here. Is because tetracycline binds to calcium, and this calcium is incorporated to the crystals of hydroxyapatite. Và cái tetracycline này nó gắn kết với calcium và nó tạo thành những cái nó tạo thành tích hợp vào trong tinh thể hydroxyapatite. This tetracycline is so difficult, it's so challenging because it's incorporated inside of inorganic part, mineral part. Tetracycline nó khó giải quyết bởi vì nó là một cái chất và nó kết hợp trong thành phần vô cơ của răng. Bleaching procedures, bleaching gels act very well in organic parts.
Còn gel tẩy trắng thì sẽ tác động rất tốt vào thành phần hữu cơ. If you look at the molecule of tetracycline, it's an organic molecule, but it's inside of inorganic part. Thì chúng ta khi nhìn vào công thức hóa học của cái tinh thể tetracycline này thì nó chính là thành phần hữu cơ mà được dính vào bên trong thành phần vô cơ. That's why we need to adapt the technique for this situation, and we need longer time for bleaching. Chính vì vậy là chúng ta phải có một cái kỹ thuật và cái thời gian dài hơn so với cái loại tẩy trắng khác. And according to the time that you use this, you can affect normal, primary teeth or permanent teeth. Thì cái này nó có thể là có những cái chu kỳ, những cái thời gian mà người ta nhạy cảm với cái tetracycline trong bộ răng, nó có thể là trong thời kỳ răng sữa hoặc là răng vĩnh viễn. Look this patient. Bệnh nhân này. This patient had a liver transplant when she was 3 years old. Thì bệnh nhân này là có cái phẫu thuật ghép gan khi mà bệnh nhân có 3 tuổi. And she had accumulation of biliverdin, that's a precursor of bilirubin. Và bệnh nhân này đã có một cái chất là tiền thân của cái bilirubin. So all teeth that start the formation before the transplant, they are affected, and all teeth that start formation after the transplant are normal. Thì những cái răng nào mà nó hình thành No, yours is your microphone is important. Much more thì những important. cái răng nào mà nó hình thành ngay trước cái giai đoạn mà bệnh nhân, những cái răng nào những cái răng nào mà nó được hình thành trước cái giai đoạn mà bệnh nhân phẫu thuật cái ghép gan nó đều bị ảnh hưởng của cái chất bilirubin. Còn những cái răng nào mọc sau cái phẫu thuật ghép gan thì không bị ảnh hưởng. And it happens the same when we are talking about tetracycline cases. Thì khi mà nói về cái nhiễm tetracycline thì cũng như vậy. And these cases are very challenging, and sometimes we change people's life. Và những cái ca này nó đặc biệt rất là quan trọng và đôi khi chúng ta có thể thay đổi được cuộc sống của bệnh nhân. This woman has 54 years old. Bệnh nhân này 54 tuổi. And she learned how to not smile. Và bệnh nhân này biết cách làm thế nào để không cười. And then we did a very individualized protocol. Thì do đó là chúng tôi làm cái protocol tẩy trắng. One appointment of opalescence boost. Thì một cái buổi hẹn đặt opalescence boost. And then we performed a customized tray. Và sau đó sẽ làm cái khay tẩy trắng riêng cho bệnh nhân. Not working. So, as a tip, get a bird and create a space in your model. Chúng ta dùng một cái mũi khoan tròn để làm một cái rãnh tạo khoảng. Because when you create this space, your customized tray will adapt here, avoiding the gel comes out. Thì khi mà chúng ta khắc một cái rãnh như vậy thì cái khay này nó sẽ áp sát vào trong cái phần đó và không cho cái gel trào ra ngoài. And then you can use this resin to create reservoirs. Chúng ta có thể dùng cái resin Opadan này để tạo ra những cái chỗ chứa. Note that I create this reservoir dislocated to the cervical area. Thì cái này nó nằm ở vùng cổ răng. Why? Tại sao? Only because we are talking about in tetracycline cases.
Bởi vì chúng ta đang nói về ca nhiễm tetracycline. that we want to concentrate in the most difficult area. Thì chúng ta muốn là thuốc nó tập trung vào cái vùng nồng độ nó khó nhất. I know that ions is multidirectional, but we concentrate the action here. Mặc dù tôi biết là cái thuốc này nó đi theo mọi hướng, nhưng mà tôi muốn tập trung thuốc vào vùng đó. And then we teach the patient to fill the gel only inside of those spaces. Rồi sau đó tôi hướng dẫn bệnh nhân là bơm thuốc vào những cái chỗ mà tôi tạo ra chỗ chứa. And when the patient return, because the patient returned between 3 and 3 weeks, we apply again our in-office technique. Rồi sau đó khi bệnh nhân quay lại sau khoảng 3 tuần hơn thì tôi lại cho tẩy trắng tại ghế đây một lần nữa. And then we put 20 minutes at the cervical part. Và tôi cho thuốc tập trung ở vùng cổ răng. And plus 20 minutes in all surface. Rồi sau đó 20 phút thì tôi làm hết, tràn hết tất cả các bề mặt. So I'm creating 40 minutes to cervical and 20 minutes to the central and incisor. Do đó là tôi cho thuốc 40 phút ở vùng cổ và 20 phút ở vùng bờ cắn. And then the patient used 10 days of opalescence gold. Sau đó bệnh nhân tiếp tục mang 10 ngày với opalescence gold. So we are combining two techniques, opalescence 10% carbamide PF and trace and opalescence gold. Thì chúng tôi kết hợp hai cái phương pháp, vừa cái opalescence 10% ở trên khay và opalescence gold. And then something starts to happen. Thì cái bắt đầu là nó bắt đầu có tác dụng. We start to having better results. Chúng ta bắt đầu có kết quả tốt hơn. And then we repeat the technique. Lặp lại kỹ thuật này. Note that we can now have very translucency in my enamel. Bây giờ là cái men răng đã có cái độ trong rồi đó. And then start to change. Bắt đầu thay đổi. Look, we can have a very nice changing. This is the challenging part because the enamel is too thin. And the enamel being thin, we can see the deep part of dentin the tetracycline incorporated. That's why the cervical part is most challenging part in tetracycline cases. Phần cổ răng là cái phần rất là khó, bởi vì men răng mỏng nên là cái màu ngà nhiễm tetra nó sẽ phản ánh ra ngoài. So we repeat this process every 3 weeks. Cứ mỗi 3 tuần là lặp lại một cái lần tẩy tại ghế như vậy. Look that we can create and have a very natural translucency right now. Và bây giờ chúng ta đã tạo ra được những cái độ trong mờ của men răng. And then we are getting a nice result. Kết quả càng ngày càng tốt hơn. Look. After 6 months, sau 6 tháng, we achieved this. Chúng ta đạt được kết quả như vậy. And we create a stable result. Kết quả ổn định. And the patient starts to smile. Rồi bệnh nhân bắt đầu cười. A dentist proposed to her to cover all of her teeth with ceramics. Nha sĩ khác thì đề xuất là làm phủ sứ. And charged her $20,000. Và tính phí là $20,000. I didn't charge anything from her because I'd like to have this case in my presentation. Thì tôi thì không tính phí của cô này, bởi vì tôi muốn sử dụng này trong cái bài giảng của tôi. I'm very stupid. Tôi rất là ngu ngốc. But I asked her, how much you would pay for this new smile without touching in your tooth, without cutting your tooth? Nhưng mà tôi cũng hỏi cô đó là sẽ trả bao nhiêu phí cho tôi mà tôi đã thay đổi nụ cười mà không có mài răng gì hết. And she told me, I paid $20,000 if you want. Thì cô này nói là tôi sẽ trả $20,000 nếu ông muốn. We control all of the pool, space and sensitivity,
And look, very nice result. For sure we have a darker area here, for sure. But we didn't touch in her tooth. Thì dĩ nhiên là cũng có những cái chỗ tối màu còn lại, nhưng mà quan trọng là không có đụng gì vào men răng bệnh nhân. And to achieve a very harmonic condition, you need to match the color of your teeth with the color of the white part of your eyes. Và để có một cái sự hài hòa là chúng ta phải làm sao có cái sự tiệp màu giữa màu răng với cái màu của cái răng trắng bệnh nhân. This is a very nice tip to tell to your patient what's the best color for each one. You have to match the white part of the eyes with the teeth color. Đây là cái cách để báo cho bệnh nhân là muốn tìm thấy cái sự hài hòa là chúng ta phải làm cho cái màu răng phù hợp với màu của răng trắng. And then she recommended me a friend. Sau đó là cô này giới thiệu một người bạn cho tôi. 60 years old and she's a dentist. Thì cái bệnh nhân mới này là nha sĩ và 60 years old, 60 tuổi. 60 years old, and she's a dentist. Và cô này là nha sĩ. And she lived as a dentist in a very difficult situation because she told me that many times patients don't want to go to her office because she had a bad smile. Và cái cô này chia sẻ là nhiều khi hành nghề cũng vất vả, tại vì nhiều khi bệnh nhân không muốn đến, răng của bệnh nhân nhìn không có đẹp, xấu. And then she told me that she never believed that it was possible to improve her smile. Và cô này cũng không bao giờ tin là có cái cách nào để làm cải thiện cái nụ cười của mình. And then we did the same protocol. Và tôi có áp dụng cùng một cái quy trình này. And in this case, she wore only opalescence gold. Thì trong cái ca này là cô này chỉ mang opalescence gold as a home technique. Trong khi mà mang ở nhà. And she used for 5 months. Trong vòng 5 tháng. We are improving. Look, chúng ta thấy cải thiện rất là đáng kể. we can start to having translucency. Bắt đầu có cái độ trong mờ. Of course, have to change a lot of restoration, but look, you can see a very nice improvement. Dĩ nhiên là cô này cũng phải thay đổi mấy cái miếng trám, nhưng mà bắt đầu cái độ